Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ chi tiết đến với các bạn công thức làm sốt trứng muối để mà mình chế biến các món ăn như là ốc sốt trứng muối nè, rồi cua sốt trứng muối hoặc là tôm sốt trứng muối vân vân. Rất là nhiều món các bạn có thể là kết hợp với sốt trứng muối này. Rồi để làm được sốt trứng muối, các bạn cần chuẩn bị cho mình các nguyên liệu. Ở đây là 6 trứng muối nè. Lòng đỏ trứng muối mình đã hấp chín rồi để mình tiết kiệm thời gian. Về hấp trứng muối thì bạn nào cũng biết rồi đúng không? Thì đây là 6 trứng muối nha. Rồi đây là một bịch sữa tươi có đường. Rồi đây là tương ớt cũng như là các gia vị như là muối, hạt nêm và nước mắm. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện công thức làm sốt trứng muối nha. Rồi các bạn chuẩn bị ngay cho mình một cái cối xay sinh tố, mình cho hết 6 trứng muối đã hấp chín vào đây. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho hết một bịch sữa tươi vào đây. Thì một bịch sữa tươi như thế này là 220ml nha. Trường hợp mà các bạn không có thích cho cái sốt trứng muối của mình nó quá béo thì các bạn có thể là dùng một nửa sữa tươi và kết hợp với một nửa nước ấm. Rồi cho vào đây một muỗng cà phê muối, cho vào đây nửa muỗng canh hạt nêm, một muỗng canh nước mắm, cho vào đây 3 muỗng canh tương ớt, rồi muỗng thứ hai và muỗng thứ ba. Nếu mà các bạn mà không ăn cay được thì các bạn có thể là giảm cái lượng tương ớt lại nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi xay nhuyễn nha. Rồi mình cho vào đây 2 muỗng canh nước lọc. Rồi mình khuấy cho tan, để riêng sang một bên. Rồi chuẩn bị một cái nồi nhỏ cho hết nước sốt trứng muối mình đã xay mịn nè, mình cho vào nồi. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho lên bếp và các bạn để mức lửa nhỏ vừa. Rồi các bạn sẽ nấu cho đến khi hỗn hợp sốt trứng muối của mình nó hơi sôi lăn tăn lên là các bạn sẽ tắt bếp nha. Mục đích mình cho lên bếp là để nấu cho sữa nó chín đó các bạn. Rồi các bạn ơi, sốt trứng muối của mình nè, nó vừa bốc hơi lên là mình tắt rồi ha. Bây giờ mình sẽ cho cái hỗn hợp bột năng vào, mình cho từ từ thôi. Đến khi nào mà hỗn hợp nước sốt đó nó sánh lại như các bạn mong muốn thì mình sẽ dừng lại nha. Không nhất thiết là mình phải cho hết cái lượng bột năng mình đã chuẩn bị đâu. Với mình như thế này là được rồi nè các bạn. Rồi mình còn dư lại một ít bột năng thì mình bỏ đi. Rất là ngon luôn. Rồi bây giờ mình sẽ cho nước sốt ra chén nha. Wow, khá là ngon luôn các bạn ơi. Màu rất là đẹp nha. Đó, một màu vàng của trứng muối nè, ngon ơi là ngon luôn. Thì như mình đã nói là cái sốt trứng muối này các bạn có thể là làm để mà mình chế biến các nguyên liệu, các món ăn như là ốc xào trứng muối, ốc sốt trứng muối, tôm sốt trứng muối hoặc là cua sốt trứng muối đều rất là phù hợp nha. Đó. Rồi mình quay gần hơn để các bạn có thể là quan sát rõ hơn về công thức làm sốt trứng muối của mình. Đây, mình múc lên cho các bạn xem nè. Ngon chưa các bạn? Màu rất là đẹp luôn ha. Đó, sốt nó hơi sánh sánh là như thế này là được rồi. Rồi video ngày hôm nay mình chỉ muốn chia sẻ chi tiết đến với các bạn công thức làm sốt trứng muối để mà mình chế biến các món ăn như là cua nè, hoặc là ốc, hoặc là tôm vân vân. Thì ở đây mình cũng đã có được một thành phẩm, đó là cua sốt trứng muối. Về cua hoặc là ốc hoặc là tôm vân vân thì các bạn chỉ cần luộc hoặc là hấp chín, sau đó thì các bạn xào qua với một chút hành tím để cho nó dậy cái mùi thơm lên. Rồi cuối cùng các bạn cho cái sốt trứng muối này cho vào để mình rim cùng
rim nhanh thôi, trong khoảng thời gian là 1 phút thì các bạn sẽ có được một thành phẩm như thế này.